Cách đây 42 năm, Emanuela Orlandi, một cô gái 15 tuổi sống trong thành Vatican, biến mất một cách bí ẩn trên đường từ lớp học giáo trở về nhà. Vụ mất tích này nhanh chóng trở thành một trong những vụ án gây chấn động nhất liên quan đến Vatican, châm ngòi cho vô số đồn đoán và thuyết âm mưu trong suốt nhiều thập kỷ. Từ giáo hội La Mã đến mafia Ý, từ ngân hàng tòa thánh đến các tổ chức khủng bố quốc tế, thậm chí cả những vị giáo hoàng đương nhiệm, tất cả đều bị cuốn vào vòng xoáy nghi vấn xoay quanh số phận của Emanuela. Dù gia đình cô kiên trì gửi đơn kiến nghị, người dân Ý không ngừng xuống đường biểu tình, yêu cầu sự thật, nhưng vụ việc vẫn chìm trong màn sương bí ẩn. Chuyện gì đã thực sự xảy ra với Emanuela Orlandi vào ngày định mệnh ấy? Và liệu chúng ta có bao giờ khám phá được sự thật đằng sau bức màn bí mật của Vatican? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Trước khi khám phá lại những trang hồ sơ vụ án này, đừng quên like và subscribe kênh để đồng hành cùng mình trong hành trình tìm kiếm sự thật nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Emanuela Orlandi sinh ngày 14 tháng 1 năm 1968 và lớn lên trong Vatican, nơi cha cô, Eco Orlandi, làm việc cho tòa thánh. Gia đình Orlandi có một truyền thống lâu dài phục vụ Vatican và gắn bó chặt chẽ với trung tâm quyền lực của giáo hội Công giáo. Là con thứ tư trong 6 người con, Emanuela đặc biệt gần gũi với anh trai Pietro. Vatican nằm trên ngọn đồi phía tây bắc Rome, là mái nhà yên bình của chị em Orlandi, nơi họ có thể vui chơi tự do như trong chính khu vườn của mình. Ngày 22 tháng 6 năm 1983, Emanuela, lúc đó 15 tuổi, háo hức đến lớp học giáo vào buổi chiều tại trường nhạc trên phố Phục Hưng, Rome, cách Vatican khoảng 3 km. Hàng ngày cô đi xe buýt, nhưng hôm đó vì trời nóng và sắp muộn, cô nhờ Pietro đưa đi. Pietro từ chối vì có hẹn với bạn gái, một quyết định khiến anh day dứt suốt 40 năm sau, khi Emanuela biến mất không một dấu vết lúc rời nhà vào khoảng 4 giờ chiều. Trước đó, Emanuela gọi điện cho chị gái Federica kể về lời mời phát tờ rơi từ một người tự xưng là nhân viên của Avon với mức lương cao bất thường, 27.000 lira trên một ngày. Nghi ngờ, Federica khuyên em nên thận trọng và thảo luận với bố mẹ. Tuy nhiên, Emanuela vẫn đến lớp giáo. Sau buổi học, cô tiếp tục chia sẻ về lời mời này với một bạn nữ cùng lớp. Cả hai đi bộ đến trạm xe buýt trên phố Phục Hưng, nhưng Emanuela không lên xe. Kể từ đó, không ai nhìn thấy cô gái trẻ nữa. Đến khoảng 8-9 giờ tối, khi Emanuela chưa trở về, gia đình Orlandi lo lắng và liên hệ với cảnh sát Rome. Tuy nhiên, họ chỉ nhận được lời khuyên chờ đợi vì cô bé có thể đang ở nhà bạn. Đêm đó, cả gia đình chìm trong sự bất an. Sáng hôm sau, trước sự vắng mặt kéo dài, cảnh sát chính thức ra thông báo tìm người mất tích. Hàng ngàn tờ rơi với hình Emanuela và thông tin liên lạc được dán khắp Rome và Vatican. Không lâu sau, một nhân chứng cung cấp manh mối quan trọng. Một cô gái mang theo sáo, có ngoại hình giống Emanuela, được thấy nói chuyện với một người đàn ông cầm túi mỹ phẩm Avon gần phố Phục Hưng. Người này khoảng 35 tuổi, cao 1m80, hơi hói. Nhân chứng cho biết cô gái cuối cùng đã lên chiếc xe BMW xanh đậm của ông ta. Cảnh sát lập tức phác họa chân dung nghi phạm. 3 ngày sau, một thiếu niên 16 tuổi tên Pierluigi đến thăm nhà Orlandi, cho biết cậu và bạn gái đã thấy một cô gái giống Emanuela tại quảng trường Navona. Cô tự xưng là Barbara, một nhân viên bán hàng của Avon, và nói rằng vừa bỏ nhà đi. Gia đình Orlandi lập tức báo cảnh sát, dẫn đến việc lắp đặt thiết bị nghe lén để thu thập thêm manh mối. Ngày 28 tháng 6, gia đình tiếp tục nhận được cuộc gọi từ một người đàn ông tự xưng là Mario. Tương tự như Pierluigi, Mario khẳng định đã gặp Emanuela, người cũng tự nhận là Barbara. Liệu một cô bé 15 tuổi có thể tự bỏ nhà để làm nhân viên bán hàng mỹ phẩm? Câu hỏi này đến nay vẫn chưa có lời giải. Ngày 3 tháng 7, sau 11 ngày Emanuela mất tích, vụ việc thu hút sự chú ý của giáo hoàng John Paul đệ nhị. Trong tuyên bố công khai, ngài bày tỏ sự cảm thông sâu sắc với gia đình Orlandi và nhấn mạnh: chúng ta không được đánh mất hy vọng và lòng nhân đạo của những kẻ đã gây ra tội ác này. Câu nói này như ngầm khẳng định Emanuela đã bị bắt cóc, khiến vụ án vượt ra ngoài phạm vi một vụ mất tích thông thường, thu hút sự quan tâm của cả chính quyền Ý và Vatican. Ban đầu nhiều người cho rằng sự can thiệp của giáo hoàng xuất phát từ lòng trắc ẩn và sự ghi nhận công lao của gia đình Orlandi đối với tòa thánh. Tuy nhiên, diễn biến sau đó đã dấy lên nghi vấn. Liệu giáo hoàng có biết điều gì mà công chúng không hay?
Cảnh sát Rome ban đầu điều tra theo hướng Emanuela tự bỏ nhà đi để làm công việc bán hàng Avon, nhưng không tìm thấy bằng chứng thuyết phục. Trong khi đó, tuyên bố của giáo hoàng càng củng cố giả thuyết bắt cóc. Phải chăng, qua thông điệp gửi tới những kẻ đã gây ra tội ác, Ngài đang ám chỉ một thế lực nào đó? Điều gì khiến giáo hoàng chắc chắn rằng Emanuela không tự rời nhà? Đó chỉ là sự thấu hiểu gia đình Orlandi, hay Ngài đang nắm giữ một bí mật quan trọng nào đó? 2 ngày sau lời kêu gọi của giáo hoàng, ngày 5 tháng 7, một bước ngoặt bất ngờ xảy ra. Gia đình Orlandi nhận được cuộc gọi từ một người tự xưng là thành viên của tổ chức khủng bố. Cuộc liên lạc đầu tiên được cho là từ phía kẻ bắt cóc sau 13 ngày mất tích. Người này được truyền thông đặt biệt danh người Mỹ do giọng Ý pha âm hưởng Mỹ, tuyên bố đang giam giữ Emanuela. Hắn đưa ra yêu cầu chính phủ Ý phải thả Mehmet Ali Akka, kẻ từng ám sát hụt giáo hoàng năm 1981 trước ngày 20 tháng 7 để đổi lấy sự an toàn của cô bé. Được chứng minh, người Mỹ phát một đoạn ghi âm giọng nói được cho là của Emanuela, trong đó cô nhắc đến trường nội trú Victor Emmanuel đệ nhị. Hắn cũng khai rằng đã để lại một số vật dụng cá nhân của Emanuela trong thùng rác tại quảng trường Quốc hội. Cảnh sát tìm thấy một gói đồ gồm bản sao thẻ học sinh trường nhạc, biên lai học phí và một mảnh giấy viết tay có dòng chữ yêu bố mẹ, Emanuela. Gia đình xác nhận chữ viết là của cô bé, nhưng cảnh sát vẫn hoài nghi. Họ cho rằng đây chỉ là bản sao, không đủ thuyết phục. Các chuyên gia phân tích chữ viết và giọng nói cũng không phát hiện dấu hiệu sợ hãi hay áp lực, làm dấy lên nghi vấn về tính chân thực của chúng. Ngày 17 tháng 7, gia hạn chót do kẻ bắt cóc đưa ra, một cuốn băng cassette được gửi đến hãng thông tấn ANSA. Trong băng có tiếng la hét và một giọng nữ được cho là đang bị tra tấn. Tuy nhiên, cảnh sát không thể xác định đó có phải là Emanuela hay không. Ngày 20 tháng 7 đến mà không có động thái nào từ chính phủ Ý về việc thả Mehmet Ali Akka. Vụ án rơi vào bế tắc, chìm trong màn sương bí ẩn. Tháng 10 năm 1983, luật sư Gennaro Egidio được cơ quan tình báo Ý giao nhiệm vụ hỗ trợ gia đình Orlandi. Ông trực tiếp xử lý các cuộc gọi từ kẻ bắt cóc, nhưng không thu thập thêm bằng chứng xác thực về sự sống của Emanuela. Ngày 14 tháng 12 năm 1983, người Mỹ thực hiện cuộc gọi cuối cùng, chấm dứt mọi liên lạc từ phía nhóm bắt cóc. Đêm Giáng sinh năm 1983, giáo hoàng John Paul đệ nhị đích thân đến thăm gia đình Orlandi, thể hiện sự quan tâm sâu sắc. Ngài an ủi từng thành viên và hỗ trợ Pietro Orlandi, anh trai Emanuela, có việc làm tại ngân hàng Vatican. Trước khi rời đi, giáo hoàng khẳng định vụ mất tích có liên quan đến khủng bố quốc tế và cam kết Vatican sẽ làm mọi cách để tìm ra sự thật. Tuy nhiên, nhà báo kỳ cựu Mino Pesorelli lại có góc nhìn khác. Dựa trên nguồn tin từ SISDER, cơ quan tình báo dân chủ an ninh Ý, Pesorelli bác bỏ giả thuyết khủng bố Mehmet Ali Akka hay KGB có liên quan. Ông tin rằng đây là một màn kịch nhằm che giấu một bí mật đen tối của Vatican. Cuối năm 1983, Pesorelli đăng bài báo ám chỉ sự liên hệ giữa vụ mất tích và các hoạt động tài chính mờ ám của Tòa Thánh. Ngay sau đó, ông nhận được lời cảnh cáo không nên tiếp tục điều tra, chỉ càng củng cố niềm tin rằng ông đang tiến gần đến sự thật. Năm 2004, Eco Orlandi, cha của Emanuela, qua đời với niềm tin rằng Vatican sẽ đưa con gái ông trở về. Lời chăn chối đầy cay đắng, những người tôi từng thề trung thành đã phản bội tôi, gợi lên nghi vấn sâu sắc về vai trò của Tòa Thánh trong vụ mất tích bí ẩn này. Tháng 4 năm 2005, giáo hoàng John Paul đệ nhị qua đời, mang theo nhiều bí mật xuống mồ. Tuy nhiên, chỉ vài tháng sau, một manh mối mới xuất hiện. Ngày 11 tháng 7 năm 2005, chương trình điều tra Chi Aha Visto, bạn đã thấy người đó chưa? Nhận được một cuộc gọi nặc danh với thông điệp đầy ẩn ý. Muốn biết Emanuela ở đâu? Hãy đến xem ai được chôn trong hầm mộ Vương cung Thánh đường San Apolline. Vương cung Thánh đường này tọa lạc tại trung tâm Rome, cách Vatican 3 km, ngay trong khuôn viên trường nhạc nơi Emanuela theo học. Các phóng viên lập tức điều tra và phát hiện người được an táng tại hầm mộ danh giá không phải là một giáo sĩ cấp cao, mà là Enrico de Pedis, thủ lĩnh khét tiếng của băng đảng Magliana, từng được mệnh danh là ông vua của thế giới ngầm Rome. Sự hiện diện của một tên tội phạm trong nơi linh thiêng này làm dấy lên loạt nghi vấn. Phía Thánh đường giải thích rằng de Pedis từng quyên góp một khoản tiền lớn, nhưng lý do này chỉ làm tăng sự hoài nghi. Liệu de Pedis có liên quan đến vụ mất tích của Emanuela? Phải chăng manh mối thực sự nằm sâu trong quan tài của hắn?
Đáng tiếc, người cung cấp tin nặc danh biến mất, khiến vụ án lại chìm vào im lặng. Năm 2008, một phóng viên tìm gặp Sabrina Minardi, tình nhân cũ của Enrico De Pedis. Những lời khai của cô hé lộ một tình tiết chấn động. Chính De Pedis đã bắt cóc Emanuela Orlandi và Sabrina cũng bị cuốn vào vụ việc. Theo Sabrina, tối 22 tháng 6 năm 1983, De Pedis lái chiếc BMW xanh lá cây đến gặp cô cùng với một cô gái trẻ mà sau này cô mới biết là Emanuela. Hắn yêu cầu Sabrina tìm nơi giấu cô bé trong vài ngày. Cô đưa Emanuela đến nhà bố mẹ ở Tova Anica, cách Rome 30 phút lái xe. Vài ngày sau, khi thấy ảnh tìm kiếm Emanuela dán khắp nơi, Sabrina nhận ra danh tính thật sự của cô bé. Khi chất vấn De Pedis, hắn chỉ quát nạt và yêu cầu cô đừng can thiệp vào chuyện liên quan đến quyền lực. Khoảng 10 ngày sau, Emanuela được chuyển đến một căn nhà trên phố Pinciatelli ở Rome. Một thời gian sau, De Pedis ra lệnh đưa cô bé đến một cây xăng trong Vatican, nơi một người đàn ông mặc áo choàng đen giống linh mục đã đón cô. Năm 1990, De Pedis bị sát hại trong một vụ thanh toán bằng đảng mà không để lại lời giải thích về động cơ bắt cóc Emanuela. Nếu lời khai của Sabrina là thật, nhiều nghi vấn mới được đặt ra. De Pedis thực sự muốn gì khi bắt cóc cô bé, và tại sao hắn lại giao Emanuela cho một linh mục trong Vatican? Sau lời khai này, một giả thuyết mới xuất hiện. Vụ mất tích của Emanuela có thể liên quan đến hoạt động rửa tiền của Vatican. Ngân hàng Vatican IR, Viện Nghiên cứu Tôn giáo, vốn hoạt động với cơ chế đặc biệt, không chịu sự giám sát tài chính, và cứ sau mỗi 10 năm, tài liệu đều bị tiêu hủy. Với giáo hoàng là cổ đông duy nhất, IR vô tình trở thành thiên đường cho giới tài phiệt châu Âu rửa tiền và trốn thuế. Cuối những năm 1960, Tổng giám mục Paul Marcinkus được bổ nhiệm làm chủ tịch IR. Dưới sự lãnh đạo của ông, IR hợp tác với Roberto Calvi, chủ tịch Banco Ambrosiano, ngân hàng tư nhân lớn nhất Ý, và Michel Sindona, một nhân vật có liên hệ mật thiết với mafia và hội tam điểm. Calvin, được gọi là chủ ngân hàng của Chúa, nhờ sự hậu thuẫn của giáo hội, đã tạo ra một mạng lưới rửa tiền tinh vi, truyền tiền bẩn thông qua các công ty ma do ông và Sindona kiểm soát. Ban đầu hệ thống này vận hành chót lọt, nhưng đầu những năm 1980, thất bại trong các khoản đầu tư mạo hiểm đã đẩy Banco Ambrosiano vào khủng hoảng, kéo theo cả IR. Ngày 18 tháng 6 năm 1982, Roberto Calvi bị phát hiện đã ra đi dưới cầu Blackfriars, London. Một vụ sát hại được cho là lời cảnh báo từ mafia gửi tới Vatican. Đây là cái giá phải trả cho việc nuốt tiền của chúng tôi. Lời khai của Sabrina Minardi càng củng cố mối liên hệ giữa băng đảng Magliana và ngân hàng Vatican. Theo cô, De Pedis từng sai cô chuyển nhiều túi tiền đến cho một số nhân vật Vatican, bao gồm cựu chủ tịch IR Paul Marcinkus. Mặc dù chưa có bằng chứng xác thực, nhưng giả thuyết bang Magliana bắt cóc Emanuela để gây sức ép, buộc Vatican phải trả nợ, ngày càng trở nên thuyết phục. Năm 2009, Maurizio Abatino, thành viên cấp cao của bang Magliana, thừa nhận băng đảng này có liên quan đến vụ bắt cóc Emanuela Orlandi. Antonio Mancini, một thành viên khác, khai rằng De Pedis từng chuyển một khoản tiền lớn cho ngân hàng Vatican. Ông cũng nghi ngờ giọng nói của Mario, kẻ gọi điện cho gia đình Orlandi sau vụ mất tích, rất giống một thuộc hạ của De Pedis. Điều này củng cố giả thuyết rằng câu chuyện nhân viên bán hàng Avon chỉ là một màn kịch nhằm đánh lạc hướng điều tra. Đáng chú ý, bức phác họa nghi phạm trong vụ án có nhiều nét tương đồng với De Pedis, nhưng chưa có kết luận chính thức. Mancini tiếp tục tiết lộ một thông tin quan trọng. Đầu những năm 1980, Vatican đã sử dụng các nguồn tiền không minh bạch, bao gồm cả tiền từ bang Magliana, để hỗ trợ công đoàn đoàn kết ở Ba Lan. Khi khoản này không được hoàn trả, bang Magliana có thể đã bắt cóc Emanuela như một lời cảnh báo mạnh mẽ gửi tới Vatican. Năm 1989, công đoàn đoàn kết giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Ba Lan. Thành công này được xem là đòn giáng mạnh vào Liên Xô, có sự hậu thuẫn lớn từ giáo hoàng John Paul đệ nhị và sự hợp tác bí mật với Tổng thống Mỹ Ronald Reagan. Theo Times, Vatican và Mỹ đã phối hợp chặt chẽ để biến Ba Lan thành tiền đồn tại Đông Âu. Đáng chú ý, vụ mất tích của Emanuela diễn ra vào đúng thời điểm giáo hoàng John Paul đệ nhị có chuyến thăm Ba Lan lần thứ 2 vào tháng 6 năm 1983. Khi ngài được chào đón nồng nhiệt tại quê nhà, thì tại Vatican, vụ mất tích của Emanuela có thể là thông điệp từ bang Magliana. Các người đang dùng tiền của chúng tôi cho trò chơi chính trị.
hãy trả lại nếu không muốn gánh chịu hậu quả. Trong bộ phim tài liệu Vatican Girl của Netflix hé lộ tình tiết mới. Một người bạn của Emanuela Orlandi cho biết, một tuần trước khi mất tích, cô bé từng tâm sự về việc bị một người thân cận với giáo hoàng quấy rối. Giả thuyết đặt ra rằng bang Magliana có thể đã biết điều này và lợi dụng nó để tống tiền Vatican. Lời khai của Sabrina Menardi về việc đưa Emanuela đến một cây xăng trong Vatican, nơi một linh mục đón cô bé, càng củng cố nghi vấn Vatican có liên quan đến vụ mất tích. Nếu đúng, có khả năng bang Magliana đã thỏa thuận bí mật với tòa thánh và Emanuela trở thành nạn nhân của thỏa thuận này. Tuy nhiên, độ tin cậy trong lời khai của Sabrina vẫn gây tranh cãi do tiền sử nghiện ngập và những mâu thuẫn trong lời kể. Tháng 6 năm 2012, cảnh sát khai quật mộ của Enrico de Pedis tại Vương cung Thánh đường San Apolline thu thập nhiều mẫu ADN nhưng không tìm thấy bất kỳ manh mối nào liên quan đến Emanuela. Năm 2013, Marco Assetti, một nhiếp ảnh gia, bất ngờ tuyên bố mình chính là người Mỹ đã gọi điện cho gia đình Orlandi. Theo Assetti, vụ bắt cóc do một tổ chức bí mật có tên là Tuba, gồm các giáo sĩ Vatican và bang Magliana thực hiện. Tuy nhiên, lời thú nhận này thiếu bằng chứng và không được công nhận. Gây chấn động hơn, Assetti còn tuyên bố tổ chức của ông ta đã bắt cóc Mirella Grigori, một cô gái 16 tuổi khác mất tích tại Rome vào tháng 5 năm 1983. Cả hai vụ mất tích, theo ông ta, đều nhằm gây sức ép lên Vatican. Để chứng minh, Assetti đưa ra một cây sáo mà ông khẳng định thuộc về Emanuela. Tuy nhiên, cảnh sát không tìm thấy ADN của cô trên đó và giáo viên âm nhạc của Emanuela xác nhận đây không phải loại sáo cô bé từng dùng. Gia đình Orlandi ban đầu tin lời Assetti, nhưng dần nhận ra những điểm bất thường. Trong cuộc đối chất, Pietro Orlandi, anh trai Emanuela, đặt câu hỏi về vết thương trên cơ thể em gái, một chi tiết chưa từng được công bố. Người Mỹ từng tiết lộ với Pietro rằng Emanuela bị thương ở cổ tay và cánh tay, nhưng đã được điều trị bởi hai bác sĩ người Ý. Khi Pietro hỏi, Assetti lúng túng và không thể trả lời. Pietro kết luận, nếu ông thực sự là người Mỹ, ông không thể quên chi tiết quan trọng như vậy. Cảnh sát sau đó so sánh giọng nói của Assetti với bản ghi âm cuộc gọi của người Mỹ và xác nhận chúng không trùng khớp. Quan trọng hơn, vào năm 1983, Assetti đang thụ án tù vì tội lái xe gây hậu quả nghiêm trọng và bị quản thúc tại gia sau khi ra tù, không có khả năng tham gia vụ bắt cóc. Vậy tại sao Assetti lại mạo danh người Mỹ? Một chuyên gia pháp y tâm thần tại Đại học Rome kết luận rằng ông ta mắc chứng rối loạn nhân cách ái kỷ, luôn khao khát sự chú ý. Đây có thể là động cơ khiến ông ta dựng lên màn kịch này. Sau hàng thập kỷ điều tra, danh tính thực sự của người Mỹ vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải. Năm 2013, Đức Giáo hoàng Francis đắc cử trở thành giáo hoàng thứ 266. Ngài nhanh chóng thực hiện các cải cách mạnh mẽ nhằm minh bạch hóa hệ thống tài chính và bộ máy quản lý của Vatican. 4 trong 5 thành viên Hội đồng Giám sát Ngân hàng Vatican bị thay thế. Ngài cũng công khai lên án tham nhũng trong giới giáo sĩ và dỡ bỏ quy định bảo mật thông tin đối với các vụ xâm hại, cho phép cơ quan tư pháp tiếp cận tài liệu nội bộ khi cần thiết. Với phong cách giản dị và gần gũi, Giáo hoàng Francis được mệnh danh là giáo hoàng của nhân dân. Pietro Orlandi tin rằng triều đại của ngài sẽ mang đến sự thay đổi khác biệt so với các vị tiền nhiệm. Trong buổi lễ nhậm chức ngày 18 tháng 3 năm 2013, Pietro và mẹ đã tìm mọi cách để gặp giáo hoàng, mong nhận được câu trả lời sau hàng thập kỷ sống trong đau khổ. Nhưng câu nói mà giáo hoàng Francis thì thầm vào tai Pietro khiến anh chết lặng. Emanuela đã ở trên thiên đường rồi. Dù Pietro khẩn thiết bày tỏ hy vọng rằng em gái vẫn còn sống, giáo hoàng chỉ lặp lại câu nói đó. Không có bằng chứng chính thức xác nhận lời phát ngôn này, và mọi nỗ lực của Pietro nhằm gặp giáo hoàng để làm rõ vấn đề đều bị từ chối. Pietro tin rằng từ John Paul đệ nhị đến Benedict XVI và nay là Francis, tất cả đều biết sự thật nhưng đã che giấu suốt nhiều năm để bảo vệ hình ảnh giáo hội. Năm 2017, nhà báo điều tra Emiliano Fittipaldi nhận được một tài liệu mật rò rỉ từ một linh mục Vatican. Tài liệu có tiêu đề gây chấn động: danh sách chi phí mà Vatican đã chi trả cho các hoạt động liên quan đến công dân Emanuela Orlandi. Nội dung ghi chi tiết các khoản tiền mà Vatican đã chi từ năm 1983 đến năm 1997, tổng cộng 483 triệu lira, khoảng 300.000 đô la Mỹ ngày nay, bao gồm chi phí chỗ ở, y tế và giáo dục. Đáng chú ý, các khoản chi này diễn ra tại London, không phải Vatican, làm dấy lên giả thuyết rằng
Emanuela có thể đã được đưa đến Anh và sống ở đó ít nhất cho đến năm 1997. Theo phim tài liệu Vatican Girl, một trong những khoản chi được ghi lại liên quan đến địa chỉ 176 Chapman Road, London, một khu nhà ở dành cho nữ thanh niên do một linh mục có quan hệ mật thiết với Vatican điều hành. Khoản chi cuối cùng trị giá 21 triệu lira, được chú thích là chi phí cho thủ tục cuối cùng để đưa về Vatican. Fittipaldi đặt ra nghi vấn liệu Emanuela đã qua đời ở London và được đưa về Vatican trong bí mật. Trên trang đầu của tài liệu có chữ ký của Hồng y Lorenzo Antonetti, cựu chủ tịch cơ quan quản lý tài sản Vatican, người được cho là đã gửi tài liệu này đến hai tổng giám mục. Antonetti qua đời năm 2013. Fittipaldi tiết lộ tài liệu này nằm trong số những tài liệu bị đánh cắp từ két sắt của Vatican vào năm 2014, thời điểm tòa thánh chấn động về vụ rò rỉ tài liệu mật. Sự kiện này liên quan đến quản gia của giáo hoàng Benedict XVI, người đã tiết lộ các thư từ nội bộ, phơi bày nạn tham nhũng và đấu đá quyền lực trong Vatican. Những vụ rò rỉ này chứng minh rằng ngay cả một thể chế bảo mật hàng nghìn năm cũng không thể che giấu mọi thứ mãi mãi. Giữa tháng 9 năm 2017, Vatican ra thông báo bác bỏ tính xác thực của tài liệu, cho rằng đó là giả mạo, vô căn cứ và gây tổn hại đến danh tiếng tòa thánh. Họ cũng chỉ trích Fittipaldi vì đã sát muối vào nỗi đau của gia đình Orlandi. Tuy nhiên, chính Fittipaldi thừa nhận ông không thể xác minh tuyệt đối tính chân thực của tài liệu, nhưng tin rằng nó có nguồn gốc từ nội bộ Vatican. Năm 2018, gia đình Orlandi nhận được một bức thư nặc danh kèm theo ảnh lăng mộ của một bức tượng thiên thần trong nghĩa trang Teutonic của Vatican với dòng chữ bí ẩn: nếu muốn tìm Emanuela, hãy đến nơi các thiên thần ngự trị. Nơi các thiên thần ngự trị được xác định là lăng mộ của hai công chúa người Đức từ thế kỷ 19. Sau một năm đấu tranh, gia đình Orlandi được Vatican chấp thuận khai quật ngôi mộ vào tháng 7 năm 2019. Kết quả khai quật gây chấn động. Không chỉ không tìm thấy hài cốt của Emanuela, mà ngay cả hài cốt của hai công chúa cũng biến mất. Thay vào đó, một ngôi mộ dẫn xuống một hầm chứa hàng chục bộ hài cốt vô danh. Kết quả xét nghiệm ADN cho thấy không bộ hài cốt nào thuộc về Emanuela. Vụ án một lần nữa rơi vào bế tắc, nhưng lại mở ra những nghi vấn mới. Hai công chúa thực sự đã được chôn cất ở đâu? Những bộ hài cốt trong hầm mộ là của ai? Trên mạng xã hội, nhiều giả thuyết lan truyền rằng khu vực này có thể từng là nơi diễn ra những nghi lễ bí ẩn và tội ác chưa từng được công bố. Trước áp lực dư luận ngày càng gia tăng, ngày 9 tháng 1 năm 2023, Giáo hoàng Francis tuyên bố mở lại cuộc điều tra vì vụ mất tích của Emanuela Orlandi. Vatican cam kết xem xét lại toàn bộ tài liệu, báo cáo và lời khai liên quan. Tuy nhiên, đến tháng 7 năm 2023, Vatican lại gây ra làn sóng phẫn nộ khi chuyển giao cho chính quyền Ý một tài liệu gợi ý rằng cần điều tra chú của Emanuela, ông Mario Meneguzzi. Vatican đưa ra lý do cho rằng một linh mục từng tiết lộ với ngoại trưởng tòa thánh rằng chị cả của Emanuela đã thú nhận trong buổi xưng tội rằng ông Meneguzzi có hành vi quấy rối cô. Gia đình Orlandi kịch liệt phản đối, cho rằng đây chỉ là một chiêu trò nhằm đánh lạc hướng dư luận và trốn tránh trách nhiệm của Vatican trong vụ mất tích. 4 thập kỷ đã trôi qua, gia đình Orlandi vẫn không ngừng tìm kiếm câu trả lời. Người mẹ 93 tuổi của Emanuela vẫn sống trong căn nhà cũ, giữ nguyên phòng ngủ của con gái như hồi năm 1983. Chiếc chìa khóa vẫn treo trên mốc cửa, như thể cô bé có thể trở về bất cứ lúc nào. Pietro Orlandi, người được giáo hoàng John Paul đệ nhị sắp xếp làm việc tại ngân hàng Vatican vào năm 1983, đã bị sa thải hơn 20 năm sau đó và bị tước quốc tịch Vatican. Anh tin rằng mình bị trừng phạt vì đã đặt ra quá nhiều câu hỏi nhạy cảm về vụ mất tích của em gái. Tuy nhiên, Pietro khẳng định rằng sẽ không bao giờ từ bỏ cuộc tìm kiếm sự thật. Luật sư Laura Scro, đại diện pháp lý của gia đình Orlandi, nhận định trong bộ phim tài liệu Vatican Girl rằng có những người trong Vatican biết rõ sự thật về vụ án. Theo bà, việc những manh mối liên quan đến Emanuela liên tục xuất hiện cho thấy vẫn còn những kẻ bị tống tiền vì bí mật này. Scro tin rằng dù sự thật có bị che giấu kỹ lưỡng đến đâu, nó cũng sẽ bị phơi bày vào một ngày nào đó. Tuy nhiên, thời gian không đứng về phía gia đình Orlandi. Nhiều năm trôi qua, những người nắm giữ bí mật sẽ lần lượt qua đời, và sự thật về vụ mất tích của Emanuela Orlandi có thể mãi mãi bị chôn vùi trong bóng tối. Vụ án Emanuela Orlandi sau 40 năm vẫn là một vết thương chưa lành trong lòng nước Ý và là một minh chứng cho những góc khuất đen tối ẩn sau bức màn quyền lực. Vụ án này không chỉ là bi kịch của một gia đình mà còn đặt ra những câu hỏi nhức nhối.
về sự minh bạch, trách nhiệm, giải trình và công lý. Liệu sự thật có bao giờ được phơi bày hoàn toàn? Liệu gia đình Orlandi có tìm được sự bình yên sau bao năm sống trong nỗi day dứt và mất mát? Các bạn nghĩ sao về vụ án bí ẩn này? Liệu Vatican có đang che giấu sự thật? Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn dưới phần bình luận nhé! Và đừng quên like và subscribe kênh Tội phạm có thật để theo dõi những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!